Chào mừng quý vị đến với chương trình Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Kính thưa quý vị, úm gà là khâu đầu tiên trong quá trình nuôi dưỡng một đàn gà. Nó quyết định rất lớn đến tốc độ phát triển của đàn gà sau này. Việc úm gà không đúng kỹ thuật sẽ dẫn đến những thiệt hại lớn cho người chăn nuôi. Trong tình hình giá gà đang ở mức thấp như hiện nay, thì việc tuân thủ làm tốt khâu úm gà nhằm tiết kiệm tối đa được các chi phí phát sinh là điều quan trọng hơn bao giờ hết. Vậy, để tiến hành úm gà đúng quy trình, đúng kỹ thuật thì cần phải chuẩn bị những gì? Thứ nhất là dụng cụ úm gà, thứ hai là thuốc úm. Về dụng cụ úm, quý vị cần chuẩn bị tối thiểu 6 dụng cụ sau đây. Một là chuồng úm. Chuồng úm chúng ta bố trí ở nơi cách biệt với các khu nuôi gà khác để hạn chế tối đa việc lây lan mầm bệnh. Vị trí chuồng úm phải đảm bảo thông thoáng, tránh gió lùa. Môi trường xung quanh chuồng úm phải đảm bảo sạch sẽ và thông thoáng. Thứ hai là quây úm. Quây úm giúp quý vị dễ dàng quản lý đàn gà và giúp hạn chế các tác nhân gây hại như chó, mèo, chuột, rắn hoặc là gió lùa. Quây úm còn giúp tạo ra tiểu khí hậu với các điều kiện phù hợp nhất cho đàn gà như nhiệt độ, ánh sáng, độ ẩm. Về diện tích quây úm phải đáp ứng được yêu cầu về mật độ của đàn gà. Mật độ từ 30 đến 45 con trên mét vuông là mật độ mà Dr. Vet khuyến cáo dành cho đàn gà úm ở giai đoạn đầu. Mật độ những giai đoạn tiếp theo sẽ giảm đi, chi tiết mời quý vị tham khảo bảng mật độ của chúng tôi hiện ở trên màn hình. Thứ ba là chất độn chuồng. Vì gà con mới nở rất mẫn cảm với các điều kiện môi trường nên chất độn chuồng cần sạch, khô, không có mầm bệnh, độ dày từ 7 đến 10 cm là phù hợp nhất. Quý vị có thể sử dụng chất liệu như là chấu, mùn cưa. Để xử lý chất độn chuồng thì có nhiều phương pháp. Đơn giản nhất các bạn có thể dùng các chất sát trùng như là Deson Super của Interchemi Hà Lan, phun theo hướng dẫn của nhà sản xuất. Sản phẩm Deson Super rất đa dạng về quy cách. Nó có quy cách 50g, 1kg, 5kg, đáp ứng phù hợp với mọi quy mô úm hay chăn nuôi của quý vị. 4 là bóng úm. Bóng úm tạo ra nguồn nhiệt phù hợp với sinh lý phát triển của đàn gà. Trên thị trường có rất nhiều loại bóng úm với các công suất và thương hiệu khác nhau để cho quý vị lựa chọn. Số lượng và vị trí sắp xếp bóng úm tùy thuộc vào diện tích của chuồng úm. Hiện nay, bóng úm là phương tiện tạo ra nguồn nhiệt úm thuận lợi nhất và an toàn nhất mà Dr. Vet khuyên dùng. Tuy nhiên, nếu không muốn sử dụng bóng úm thì quý vị có thể sử dụng ga hoặc than, nhưng quý vị phải chú ý đảm bảo kỹ thuật tránh hiện tượng gà bị ngạt hoặc mắc hen do nguồn khí thải từ hai vật liệu này tạo ra. Thứ năm là nhiệt kế. Nhiệt kế được treo trong quây úm giúp quý vị dễ dàng kiểm soát nhiệt độ trong quây úm. Nhiệt kế được treo ngang bằng đầu của gà con và giữa hai bóng điện là phù hợp để theo dõi nhiệt nhất. Giai đoạn đầu, Dr. Vet khuyến cáo nhiệt độ trong quây úm từ 31 đến 32 độ C. Giai đoạn sau, nhiệt độ sẽ giảm dần. Quý vị tham khảo bảng nhiệt độ của chúng tôi hiển thị trên màn hình để điều chỉnh nhiệt độ quây úm cho phù hợp. Tuy nhiên, nếu quý vị không dùng nhiệt kế thì có thể nhận biết sự thiếu thừa nhiệt của đàn gà trong quây úm thông qua sự quan sát thực tế của đàn gà như sau. Nếu nhiệt độ vừa phải, đàn gà nằm rải rác đều khắp nền chuồng, đi lại và ăn uống bình thường. Nếu nhiệt độ thấp, gà tập trung lại gần nguồn nhiệt, đứng co ro, run rẩy hoặc nằm chồng lên nhau. Nhiệt độ cao, gà tản ra xa nguồn nhiệt, nằm há mỏ, uống nhiều nước. Thứ 6 đó là máng ăn và máng uống. Trên thị trường có rất nhiều loại máng ăn, máng uống, nhưng quý vị nên chọn loại phù hợp với độ tuổi của gà để giúp gà dễ dàng lấy được thức ăn và nước uống để hạn chế việc rơi vãi. Nên bố trí máng ăn và máng uống xen kẽ nhau để giúp gà có thể dễ dàng lấy được cả thức ăn và nước uống. Về số lượng máng ăn thì phụ thuộc vào loại máng mà quý vị lựa chọn. Ví dụ, giai đoạn đầu từ 1 đến 7 ngày tuổi, với loại khay ăn tròn đường kính 60 đến 70 cm và bình uống 2 lít thì Dr. Vet khuyến cáo mật độ là 60 con trên khay ăn uống. Giai đoạn sau, khi gà lớn hơn thì số lượng máng ăn, máng uống cũng sẽ tăng dần theo lứa tuổi của gà và loại máng ăn, máng uống mà quý vị lựa chọn để giúp gà lấy được đầy đủ thức ăn, nước uống nhất. Từ 8 đến 21 ngày tuổi, mật độ là 35 con trên máng ăn tầm trung, mật độ 50 con trên bình uống 4 lít nước. Sau 22 ngày, mật độ 25 con trên máng ăn lớn, mật độ 50 con trên máng uống 8 lít.
Trên đây là 6 dụng cụ úm quý vị cần chuẩn bị. Còn về thuốc úm, quý vị cần chuẩn bị cho tôi các loại thuốc sau. Thứ nhất là về thuốc bổ, quý vị có thể tham khảo các loại thuốc sau. Thứ nhất là Chicken của Sao Mai, giúp cung cấp các vitamin thiết yếu cho đàn gà, đồng thời thúc đẩy tăng tiêu hóa lòng đỏ, tránh bạch lị ở gà con. Thứ hai là Introchick Orange của Interchemi Hà Lan, thành phần chủ yếu là vitamin và dưỡng chất. Sản phẩm được bào chế chuyên biệt cho gà con giai đoạn úm và gà nhỡ, giúp vật nuôi khỏe mạnh, đẹp lông, mập chân, sức đề kháng tốt. Tiếp theo là thuốc kháng sinh hỗ trợ. Quý vị có thể dùng Flocon 23 Orange của VB Pharma, Biosilin 200 WS của Interchemi Hà Lan. Các sản phẩm này quý vị chỉ sử dụng với liều bằng 1/2 liều điều trị nhằm giúp bà con hạn chế và phòng tránh được các tác nhân gây bệnh từ môi trường xung quanh. Thứ ba, đó là men tiêu hóa. Gà con có một hệ tiêu hóa non nớt, dễ bị rối loạn bởi các tác nhân gây bệnh, làm giảm khả năng tiêu hóa và hấp thu thức ăn, thậm chí dễ dẫn đến các hội chứng tiêu chảy. Sản phẩm men tiêu hóa Victoritic hoặc Hapro của công ty Sao Mai giúp tăng cường tiêu hóa hấp thu, hạn chế tiêu chảy là những gợi ý rất là tốt mà Dr. Vet đã đưa ra để quý vị lựa chọn và tham khảo. Và tất nhiên rồi, để có một đàn gà khỏe mạnh, quý vị đừng quên phòng vaccine cho đàn gà theo đúng lịch nhé. Mời bà con tham khảo các loại vaccine dùng trong quá trình úm gà. Kính thưa quý vị, trên đây là những vật dụng, thuốc thú y mà quý vị cần chuẩn bị trong khi úm gà. Rất hy vọng chúng tôi đã mang lại những thông tin hữu ích cho quý vị. Mọi thắc mắc cần tư vấn thêm, xin quý vị gọi về số hotline của chương trình Dr. Vet 098 222 0717. Xin chào và hẹn gặp lại!